cái chiều của hai cái nút á, thì anh em theo cái chiều này và mình để mình ịnh xuống trên này. Rồi đó, anh em thấy dễ nhanh không? Khi được đó, cái mình sẽ rút ra vậy, sẽ lấy được nguyên cái này ra luôn. Đó. Rồi mình sẽ cũng đưa xuống như vậy, rút ra ha. Đó, anh em thấy khá nhanh ha anh em. Hello, chào anh em nha. Thì hôm nay á, mình sẽ sửa cái tay cầm PS4 này nha anh em. Thì cái tay cầm PS4 này á, nó bị cái lỗi là bị trôi á anh em. Thì anh em biết là tay cầm này nó đã ra đời rất là lâu rồi. Cái máy PS4 á, nó ra đời cách đây cũng 5-10 năm anh em. Thì cái tay cầm này á, anh em xài thời gian chắc chắn là nó sẽ bị trôi nha. Thì hôm nay mình sẽ tiến hành mình thay hai cái joystick Shima cho cái tay cầm PS4 này nha anh em. Thì cái tay cầm PS4 này á, là mình đã thay nhiều rồi, nhưng hôm nay á, là mình sẽ thay cái joystick và mình sẽ dùng cái phương pháp mà khác so với những cái video trước nha. Thì cái video này á, là mình sẽ sử dụng cái phương pháp mới anh em. Rồi ha anh em, thì anh em hãy xem hết cái video này để thấy mình thay đổi cái phương pháp như thế nào nha. Thì nó sẽ rút ngắn được cái thời gian mà anh em thay cái joystick này rất là nhanh nha. Lúc trước anh em có thể thay nửa tiếng, bây giờ anh em thay 15 phút là xong. Rồi ha anh em, mời anh em xem video mình thay cái này ra sao nha. Rồi anh em, để thay bất kỳ cái gì anh em thì anh em phải kiểm tra lại cái tay cầm này xem nó có bị vấn đề gì không nha. Thì bây giờ là mình sẽ vô cái phần mềm này để mình kiểm tra cái tay cầm xem nó có bị lỗi gì không nha anh em. Rồi anh em vô cái này cho mình. Rồi bây giờ anh em dùng một cái cổng cáp ha, anh em cắm vô để anh em kết nối để mình kiểm tra xem nó có lỗi không nha. Thì những tay cầm cũ này hay bị lỗi lắm anh em phải kiểm tra kỹ nha. Rồi bây giờ mình sẽ cắm cái tay cầm vô, mình kiểm tra mấy cái nút thôi. Tam giác O, X, vuông, ok nha anh em. Hai nút nhỏ, ok ha. Rồi anh em thấy hai bên đây nó trôi nhiều nè, trái xuống phải lên. Đây mình zoom lên cho anh em xem không. Rồi để biết cái tay cầm mình nó có bị trôi không, anh em coi cái điểm chỗ này nè, mình zoom lại nó, anh em thấy nó giật giật không, nó bị giật giật á, thì mình nhìn cái này là mình biết nó bị trôi nha anh em. Anh em đẩy lên và nó bị giật giật ngang nha ha. Đó, bên đây nó bị trôi nhiều ha, bên trái nè, mình coi cái bên phải luôn, bên trái ha. Nói chung là hai bên trái bên phải đều bị trôi nhiều anh em. Rồi mình bấm test cái tỷ lệ lỗi nè, anh em thấy. Đó. Vì cái lỗi này anh em chơi game nó không có được đâu nha. Rồi ha anh em, thì bây giờ là mình sẽ tiến hành mình test cái tay cầm này, xong rồi mình sẽ tiến hành mình tháo cái tay cầm này ra và mình thay cái joystick Shima mới vô cho anh em xem nha. Đây mình có chuẩn bị hai cái joystick Shima nè, đó là cái joystick này nè. Đó. Thì mình sẽ thay cho anh em xem, và cái cách mình thay cũng khác so với những video trước nha, nó sẽ nhanh hơn những video trước, và anh em thấy cái cách mình sẽ nhanh hơn và kiểu như nó chuyên nghiệp hơn nha anh em. Rồi anh em xem tiếp video của mình nha. Rồi ha, đây là cái bước mình tháo cái tay cầm này ra anh em. Để tháo tay cầm này ra thì mình sẽ tháo những cái con ốc ở đây, nó có những cái con ốc ở phía bên dưới là mình sẽ tháo ra.
Cái tay cầm này nãy mình kiểm tra thấy nút ok hết rồi nha, không có vấn đề gì. Thì bây giờ là mình sẽ tiến hành mình tháo ra để mình thay cái joystick mới vô. Anh em biết là cái joystick Shima này á, là nó sẽ không có bị trôi lại nha. Anh em thay một lần anh em xài rất là lâu. Anh em đừng có thay cái loại mà loại zin xài thời gian nó cũng bị lại. Rồi mình sẽ tháo cái chỗ cái khớp này ra. Cái này là tay zin mới luôn nè, chưa tháo lần nào nên nó rất là cứng này. Chỗ này mình đẩy cho nó gãy cái khớp này luôn. Nó có một cái khớp ở đây, không có vấn đề gì đâu, tháo ra tháo vô nó vẫn gãy. Rồi ok, giờ mình lấy ra và anh em nhẹ nhàng anh em rút chỗ này ra nha. Nó có một cái cổng cáp nè, anh em đưa tay vô anh em rút ra. Đó. Rồi nên mình bỏ qua một bên nha. Rồi cái đến là mình sẽ tháo cái cục pin này ra. Rồi cái đến là anh em tháo cái vỉ này ra. Nó có một cái vỉ để đỡ nè, tháo ra luôn. Rồi mình sẽ để cái vỉ này qua một bên. Rồi ha, thì bây giờ là mình sẽ dùng cái mỏ hàng để mình tháo những cái cọng dây của cục rung trước nha anh em. Có cái dây cục rung này. Cái chỗ này nó có một cái cọng dây cáp để cảm ứng này, mình sẽ tháo ra trước. Rồi xong mình sẽ tháo hai cái cọng dây của cục rung này ra. Rồi bây giờ mình sẽ dùng cái mỏ hàng anh em để mình tháo cái cọng dây ở trên cái cục rung này ra nha. Nó có cọng dây trên cục rung này. Mình sẽ tiến hành mình tháo cho anh em xem. Và nó có cái chiều nha, màu đỏ ở trên và màu đen ở dưới nha anh em, bên trái nè. Bên phải này thì nó ngược lại. Rồi ok. Rồi bây giờ mình sẽ lấy cái men ra nha. Nó có hai cái chốt ở đây, anh em đẩy hai cái chốt này ra, anh em lấy được cái men ra. Rồi ha, bây giờ mình sẽ lấy được cái men ra rồi. Thì bây giờ là mình sẽ tháo hai cái joystick này ra cho anh em xem. Trước hết mình tháo hai cái núm này ra trước. Rồi, bây giờ mình sẽ tháo hai cái joystick này ra. Thì bình thường anh em phải cắt bỏ ha. Những cái video trước đó mình hướng dẫn cho anh em phải dùng một cái cây kềm để anh em cắt bỏ. Thì bây giờ trong cái video này á, đây cây kềm thì phía trước, lần trước đó mình dùng cây kềm để mình cắt bỏ, và trong video này anh em thì mình sẽ không dùng cái cách đó nữa. Đó. Thì trong video này mình sẽ không dùng kềm nữa nha anh em. Thì mình sẽ dùng một cái thiết bị là một cái đầu, một cái cục ở đây. Mình sẽ đưa nhiệt vô đây và mình sẽ lấy nguyên cái bệ này ra nha, nguyên một cái cục này ra nha. Mình sẽ lấy nguyên cái cục giống như vậy và mình sẽ không cần cắt cái gì hết, thì nó đẩy nhanh cái quá trình mình sửa cái tay cầm này nhiều hơn nha anh em. Rồi đây mình giới thiệu cho anh em một cái thiết bị này luôn. Này nãy mình bật lên cho nó nóng rồi anh em. Thì mình sẽ gắn vô cái mỏ hàng của mình bình thường như vậy, và mình sẽ đưa vô. Nó có những cái lỗ nè anh em thấy đó, nó có những cái lỗ đây. Mình sẽ đưa vô trong cái những cái chân để mình
đẩy cái chân nó ra, và mình dùng nhiệt độ để mình đẩy ra, và mình rút cái nguyên một cái bệ joystick này ra nha anh em, nguyên cái bệ joystick ra giống như vậy luôn. Rồi thì bây giờ là mình sẽ tiến hành mình làm cho anh em xem nhé. Đó, đây này nó đang nóng ha. Và trước khi làm thì anh em phải dùng một cái đế nha. Mình lấy cái đế ra mình để lên cho anh em xem. Đây là mình phải có một cái đế như vậy để mình cố định cái men lại trước khi mình thao tác. Đây có 4 chân như vậy rồi ha, để mình cố định cái men lên cho anh em xem. Thì anh em tìm cái chỗ nào mà nó không có mạch này kia đó thì mình sẽ kẹp những cái điểm đây. Đó, 4 cái góc ở đây ha. Rồi mình sẽ tiến hành mình kẹp cho anh em xem nha. Đây mình sẽ kẹp ở đây một điểm này ha, 2 điểm, 3 điểm, rồi 4 điểm đây ha. Mình sẽ kẹp ngay đây cho nó cố định được cái men đó, nó nằm như vậy nè anh em. Rồi sau khi mà nó cố định như vậy thì mình sẽ tra chì lên anh em. Thì anh em biết đó là anh em tra chì lên thì nó sẽ dễ đưa nhiệt vô hơn ha. Mình sẽ đưa nhiệt vô nó dễ hơn. Rồi mình sẽ tra chì mới lên nha. Đây, mình sẽ tra chì mới lên những cái chân này. Anh em phải có cái bước tra chì này nha anh em. Cái chì cũ của nó nhiệt nó không có được tốt, với nó cái độ chảy của nó không có tốt, anh em đưa vô thì nó không có dạng như không có tác động nhiệt vô chính xác cho mình. Mình sẽ lấy một cái đế kia mình kẹp vô cho đây cho nó rút được nguyên cái chân ra nha. Thì cái công dụng của cái đế nó là như vậy anh em, nó sẽ cho mình làm nhanh hơn, và anh em không phải cần cắt tỉa gì hết. Thì lúc trước đó là mình làm mình hướng dẫn cho anh em cái đơn giản á, thì anh em nếu mà anh em có kềm á thì anh em có thể làm, hoặc anh em có cái đế nhiệt này anh em đưa vô nó sẽ tốt hơn, nó sẽ cho anh em làm nhanh hơn, và không có bị dạng như là không có bị phải dùng kềm cắt này kia nó mất công anh em. Thì anh em có nào anh em xài đó thôi. Rồi sau khi mà mình đưa cái chì mới lên hết á thì mình sẽ tiến hành mình dùng cái thiết bị cái đế nhiệt đó, mình sẽ đẩy những cái chân chì ra nha anh em, và mình sẽ rút ra được. Rồi đây là cái đế nhiệt của mình nè. Thì mình sẽ cho một ít mỡ hàng lên nha anh em. Trước khi mình tác động lên thì mình sẽ cho một ít mỡ hàng lên. Mình sẽ cho một ít mỡ hàng lên để cho nó ok hơn. Rồi ok ha. Rồi sau đây mình sẽ đưa cái nhiệt độ lên cao cao một chút. Cái này là mình đang để nhiệt độ khoảng 400 á nha anh em, 400 độ. Rồi mình sẽ, anh em có cái chiều nữa ha, anh em để ý cái chiều của nó có cái chiều đây ha. Đây cái chiều của hai cái nút á, thì anh em theo cái chiều này, và mình để mình ịnh xuống trên này. Anh em để ý nha, cách mình ịnh xuống cho nó sát xuống ha.
Rồi, đó anh em thấy dễ nhanh không? Khi được đó, cái mình sẽ rút ra vậy, sẽ lấy được nguyên cái này ra luôn. Đó. Rồi ở bên kia cũng vậy. Ở bên đây thì mình sẽ cho cái chỗ này nó xích qua chút xíu để cho khoảng cách, để nó rút ra dễ hơn. Đó. Rồi ở bên đây thì mình sẽ cũng ịnh xuống như vậy. Mình zoom lại gần cho dễ nhìn. Đó. Rồi mình sẽ cũng đưa xuống như vậy. Đó. Rồi anh em rút ra ha. Đó anh em thấy khá nhanh ha anh em. Rồi mình thử rờ coi những con chip này có nóng không. Nó vẫn nóng nha anh em. Thì mình làm nhanh thôi, mình đừng có làm chậm quá. Thì xong rồi thì mình sẽ bỏ cái này qua một bên. Rồi, vậy là mình đã hoàn thành. Mình tháo hai cái joystick ra cho anh em xem rồi nhé. Đây, hai cái joystick của mình vừa tháo xong. Anh em thấy tháo nhanh không? Thì cái bước kế của mình là mình sẽ hút cái chì dư và mình gắn cái joystick mới lên nha anh em. Rồi, sau khi mình tháo xong thì cái men mình nó sẽ như vậy. Thì mình sẽ vệ sinh sơ sơ nha anh em. Mình thấy đây nó bụi nhiều, mình sẽ vệ sinh trước khi mình gắn cái joystick mới lên lại. Đây, ở dưới đây nó sử dụng lâu ngày, nó bụi nó dơ lắm. Rồi ha. Rồi bây giờ mình sẽ tra cái chì mới lên và mình sẽ hút chì nha anh em. Cái bước này là mình tra chì và mình hút chì. Rồi mình sẽ tra cái chì mới lên những cái chừng hồi nãy mình mới rút cái joystick ra. Sẽ dùng một cái máy để mình hút mấy cái khói này. Cái khói nó ra nhiều quá nó không tốt. Mình sẽ hút cái khói ra. Rồi mình sẽ tra chì hết lên những cái chừng hồi nãy mình rút ra nha. Rồi bây giờ mình sẽ tiến tới cái bước là mình hút chì. Rồi ok ha. Rồi, bây giờ mình sẽ hút chì cho anh em xem. Thì cái bước hút chì này nó cũng y chang những cái bước trước nha anh em. Trong video này nó chỉ có khác cái chỗ là mình tháo cái joystick ra thì mình sẽ dùng cái đế để mình tháo ra. Còn những cái bước khác thì nó cũng giống y chang. Rồi sau khi cái mỏ hàng mình nó nóng lên rồi thì mình sẽ tiến hành mình hút chì nha anh em. Mình sẽ hút chì những cái chân này.
Sau khi mình hút sạch cái chì dư ở đây á, thì mình sẽ gắn cái rô tích mới vô nha anh em. Đây, sẽ thay cái rô tích mới vô. Rồi, ok ha. Rồi, mình sẽ tiến hành mình hàn lại luôn. Trước khi hàn vô thì mình sẽ kiểm tra lại một bước lại mấy cái nút này xem nó có hoạt động ok không nha. Ok ha. Rồi, ok nha anh em. Thì bây giờ là mình sẽ tiến hành mình hàn lại, hàn những cái chân này lại. Thì các bước hàn thì cũng y chang những cái video trước thôi, không có gì khác hết. Mình hàn trước một cái chân ở ngoài cùng trước đây. Đó, ok. Rồi, sau đó là mình sẽ soi coi nó có xuống hết chưa. Mình giữ một chân này cho nó xuống hết. Ở bên đây cũng vậy, giữ xuống. Ok ha. Rồi, khi mà nó vô hết thì mình sẽ hàn tiếp những cái chân còn lại nha. Và sau khi hàn xong thì mình sẽ vệ sinh lại nha anh em. Cái này là mình chưa có vệ sinh đâu. Xong cái bước này mình mới vệ sinh lại nha. Rồi, ok. Mình hàn hết mấy cái chân rồi nha. Rồi, ok nha anh em. Thì xong cái bước này mình sẽ tiến hành vệ sinh lại. Rồi, ok ha. Thì bây giờ là mình sẽ đợi dung dịch nó thấm chút xíu, mình sẽ vệ sinh lại. Rồi, mình sẽ vệ sinh. Rồi, sau khi vệ sinh sạch rồi thì mình sẽ ráp lại nha anh em. Mình coi mấy cái này nó ra. Rồi, ok ha.
Rồi xong, anh em thấy vệ sinh sạch rồi ha. Nè. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ ráp lại nha anh em. Đây là cái bước mình ráp lại nè. Mình sẽ vệ sinh hai cái núm này luôn. Rồi mình sẽ gắn lại. Gáp cái này vô. Rồi anh em đẩy cái này lên. Cho cái này nó vô hai cái khớp ở trên này. Rồi cắm cái cáp này vô nha. Rồi giờ mình hàn lại cái con cáp này, màu đỏ trên màu đen dưới nha anh em. Bên trái là đỏ trên đen dưới nè. Bên đây thì cái màu nó ngược lại. Rồi ok ha. Và khi xong thì mình sẽ tiến hành mình ráp lại tất cả các thành phần và mình sẽ test lại luôn nha. Và cái quan trọng là anh em phải tiến hành em cân bằng nha. Khi làm cái gì á, thay cái tích thì anh em phải cân bằng lại. Ok. Ráp cái khung này lại luôn. Đây có cọng cáp, anh em cắm cọng cáp vô trước. Rồi anh em chọn cái này vô. Đưa cái gì trong đây. Rồi, ok ha. Xong rồi mình sẽ ráp lại, bắt ốc lại luôn. Rồi mình sẽ cân bằng lại và mình giao cho khách thôi. Đấy. Rồi ok anh em. Giờ mình sẽ tiến hành mình cân bằng lại cho anh em xem. Rồi đây là cái bước mình cân bằng lại nha anh em. Thì mình sẽ vô cái phần mềm này để mình cân lại. Anh em vô đây cho mình. Đây nó có một cái này, calibration nha. Anh em vô đây, anh em cắm cọng cáp đây.
phải kết nối bằng cáp mới được nha anh em, không có kết nối bằng không dây được. Rồi connect vô, chấp nhận ha. Rồi nó có cái chỗ calibration nè, calibrate nè, bấm calibrate, with calibrate đó. Cái này nó bị gì ta, vô lại with calibrate. Rồi vô cái này, rồi ok, save lại. Rồi xong ha, thì mình đã hoàn thành cái bước calibrate rồi. Thì mình sẽ qua cái phần mềm kia mình test cho anh em xem. Đây, bấm vô mở lại. Cái cổng cáp nó hơi có vấn đề một chút nha anh em. Rồi anh em vô đây anh em coi lại nè, mình zoom lại cho anh em xem. Đó. Nó ok hơn so với nãy anh em. Đó, anh em thấy cái điểm này nó bớt rung rồi ha. Kéo về nha anh em. Ok, giờ mình test mấy cái nút luôn. A, B, I ha. Rồi, có cái nút này nó nãy mình chưa kiểm tra kỹ nha, nó bị kẹt chỗ nút này. Mình mở cái này ra mình coi lại sao nó bị kẹt ở đây. Có một cái nút nó bị kẹt anh em, mấy cái nút kia nó ok hết. Mình sẽ tháo ra để mình kiểm tra coi nãy mình có đè cái lên cái gì mà nó kẹt cái nút không. Rồi ok anh em, không có vấn đề gì hết. Thì mình cắm vô lại coi nó bị kẹt không. Rồi ok nha anh em. Rồi hết kẹt rồi nha. Rồi bắt ốc lại. Rồi xong. Thì mình sẽ tiến hành giao cho khách nha anh em. Rồi nếu anh em thấy video mình hay, cho mình một nút like nha anh em, với một cái nút đăng ký để mình có động lực làm nhiều video hơn để gửi đến anh em. Còn anh em muốn donate cho mình, hãy bấm vô cái nút thank ở bên dưới hoặc cái nút ba chi ông nha. Rồi cảm ơn anh em rất là nhiều. Chúc anh em nhiều sức khỏe và thành công nha. Hẹn gặp anh em ở một cái video khác.